xinh hẹn lại. Đón xem một số khác đặc biệt chỉ một đêm duy nhất đi chương trình Tiếng Hát Quê Hương với các trích đoạn cải lương đặc sắc. Kiếp nào có yêu nhau, Hòn Giọng Cu, Rạng Ngọc Côn Sơn, Võ Tắc Thiên, Tuyệt Tình Ca và những bài tình ca quê hương ngọt ngào. Chương trình bắt đầu vào lúc 2 giờ chiều ngày 26 tháng 7 2015 tại New Diamond Club 6292 Will Creek Drive, Houston, Texas 75051 với sự hội ngộ các nghệ sĩ tài danh Linh Tâm, Thanh Thanh Tâm, Ngọc Đáng, Tiểu Phụng, nghệ sĩ Dương Linh, Ngân Linh, hợp cùng MC Bội Hân, Ngọc Oanh, Ngọc Anh, Như Sương, Tuấn Việt, Đình Huy, Lưu Dũng, Nguyễn Dũng. Chương trình sẽ bắt đầu vào lúc 2 giờ chiều ngày 26 tháng 7 năm 2015 tại New Diamond Club 6292 Will Creek Drive, Houston, Texas 75051. Vé có bán tại Phương My Music. Mọi chi tiết xin liên lạc với nghệ sĩ Dương Linh 682-234-5090 hoặc Lưu Dũng 832-661-4653. Trân trọng kính mời và kính mời.